Nếu cần, bạn hãy xem phụ đề song ngữ bên dưới mô tả. Nhớ chủ động nói lặp lại to rõ nhé. Bắt đầu thôi. Niết bàn. Nirvana. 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 Tình trạng. State. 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 Đau khổ. Suffering. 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 Sự thiếu hiểu biết. Ignorance. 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 Đính kèm. Attachment. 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 Sự tái sinh. Rebirth. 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 Ràng buộc cảm xúc. Binding emotions. Binding emotions. Binding emotions. Sự nhiễu loạn. Disturbances. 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 Tâm trí. Mind. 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 Sự rõ ràng. Clarity. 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 Khôn ngoan. Wisdom. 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 Lòng trắc ẩn. Compassion. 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 Luật nhân quả. Law of karma. Law of karma. Law of karma. Nghiệp xấu. Bad karma. Bad karma. Bad karma. Chu kỳ tái sinh. Cycle of rebirth. Cycle of rebirth. Cycle of rebirth. Vị trí. Location. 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 Không gian. Space. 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 Thời gian. Time. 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 Hình dạng vật lý. Physical form. Physical form. Physical form. Hình dạng có thể nhìn thấy. Visible form. Visible form. Visible form. Cõi trời. Heaven realm. Heaven realm. Heaven realm. Sự yên tĩnh. Tranquility. Tranquility. Tranquility.
nghĩ, thought, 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 ngôn ngữ, language, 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 những người giác ngộ, enlightened ones, enlightened ones, enlightened ones, con đường, path, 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 tóm tắt, abstract, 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 khôn ngoan, wisdom, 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 sự giác ngộ, enlightenment, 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 các vị thánh, saints, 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 khao khát, aspire, aspire, aspire,